Lassina Traore, tiền đạo sinh năm 1990, cao 2m03, cầu thủ người bờ biển Nga, từng thi đấu cho FC Cruz, Krasnodar, Anzhi, Everton, AS Monaco và hiện tại anh đang là cầu thủ của CSKA Moscow. Costel Pantilimon, thủ môn của đội tuyển Romania và câu lạc bộ Watford, cao tới 2m03. Anh từng thi đấu 4 mùa giải cho Manchester City trước khi rời câu lạc bộ này vào mùa hè năm 2014. Sau đó, anh chuyển sang khoác áo Sunderland trong 2 năm trước khi cập bến Watford vào mùa hè năm 2015. Giang Trang Pen, tiền đạo đang thi đấu tại giải vô địch quốc gia Trung Quốc này, cao đến 2m04. Dù có thể hình cao to, nhưng anh cũng tỏ ra vô hại trước các hậu vệ đối phương. Vania Iseva, thủ môn sinh năm 1977 này, cao tới 2m05. Hiện anh đang khoác áo câu lạc bộ NK Istra 1961 tại giải vô địch quốc gia Croatia. Paul Muller, trung phong người Scotland, cao tới 2m08. Hiện tiền đạo 28 tuổi này đang thi đấu cho câu lạc bộ Formatai tại giải vô địch quốc gia Scotland. Christoph Van Hout, thủ môn sinh ra tại Lomau, Bỉ, cao tới 2m09. Anh từng chơi bóng tại Ấn Độ trong màu áo của câu lạc bộ Delhi Diamonds. Hiện anh đang thi đấu cho câu lạc bộ KVC Westerlo tại giải vô địch quốc gia Bỉ